Xin chào các bạn. Có bạn yêu cầu mình làm bánh cuốn tráng chảo từ gạo ngâm xay. Mình cố gắng thực hiện theo lời yêu cầu. Gạo ngâm xay không pha tinh bột làm bánh cuốn tráng hơi thì mình đã làm thành công. Nhưng mà bánh cuốn tráng chảo thì khi bánh nguội nó bị nứt. Do đó mình phải pha tinh bột mì, tức là wheat starch, còn gọi là bột tàng mì thì mình mới tráng chảo được. Bạn có thể thay thế bột tàng mì bằng các loại tinh bột khác như bột năng, tinh bột bắp hoặc là tinh bột khoai. Bây giờ mình mời các bạn theo dõi cách làm của mình. Mình xài là 200g tinh bột gạo pha với 750g nước ấm. Mình cho vô là nửa muỗng cà phê muối. Trộn cho muối nó tan trong bột. Rồi mình sẽ cho vô 2 muỗng cà phê dầu ăn. Bây giờ thì mình cho 1 muỗng trước, lát mình sẽ cho 1 muỗng kế tiếp. Trộn cho đến khi nào mà mình thấy cái dầu nó hòa vào bột, chứ còn không, nếu mình không trộn thì dầu nó nhẹ hơn bột, nó nằm ở phía trên. Như mình nói lúc đầu, mình tính làm bằng 100% bột gạo nhưng mà không được. Thành ra mình phải cho vô 100g tinh bột mì. Tinh bột mì này còn gọi là bột tàng mì. Mình xài tổng cộng là 300g bột với lại 700g nước, tức là tỷ lệ là 1 bột 2,5 nước. Nhưng mà nếu mà xài 200g gạo ngâm mình sẽ ra được là 400g bột gạo nước. Như vậy mình chỉ cần thêm 550g nước nóng. Lúc nãy thì nếu mà mình hoàn toàn xài bột khô thì mình xài bằng nước ấm, 750g nước ấm. Công thức của mình thì mình làm bằng bột gạo ngâm xay. Mình sẽ để cái link cho các bạn coi cách làm bột nước nó như thế nào ở cái phần mô tả. Bây giờ mình trên màn hình bạn thấy mình mới bỏ vô 1 muỗng cà phê dầu ăn nữa đó. Rồi xong, chỉ có vậy thôi thì mình chuẩn bị để mình tráng bánh. Bánh thì mình có sẵn cái dầu ăn, 1 muỗng canh dầu ăn với lại 2 muỗng canh hành lá. Mình bỏ vô microwave cỡ 20 giây rồi mình lấy cái nước dầu đó mình thoa lên mặt bánh. Mỗi cái bánh mình làm xong mình thoa lên. Tráng nếu mà các bạn muốn thì các bạn có thể đổ vô 1,5 vá bột, xong rồi thì mình tráng cái mình trút cái bột dư ra. Nhưng mà làm như vậy thì bánh nó đẹp hơn, nhưng mà nó bị cái trên cái thành chảo nó dính tùm lum mà. Cho nên mình chỉ xài 1 muỗng rồi mình quẹt qua, mình cứ đẩy qua tráng lại. Chảo cũng không có cần mà để cho nó nóng. Nếu mà mình để nóng mình bỏ vô, mình đổ vô nó kê xèo thì bạn thấy nó nổi bong bóng như vậy đó. Nhưng mà cũng không có sao bong bóng vậy, chứ khi cái mặt kia thì nó vẫn láng Mỗi cái bánh mình đổ, từ khi mình đổ bột vô mình đậy nắp lại là cỡ 3 phút là một cái bánh này nó chín. Sở dĩ mình chọn cái tinh bột mì mà không, để lát mình giải thích bằng dòm này. Trên màn hình thì bạn thấy bên 3 cái bánh ở bên tay phải nó nứt. Đó là 3 cái bánh mình làm 100% bột gạo Tại sao mình xài bột tàng mì mà mình không có xài bột năng là bởi vì cái bột tàng mì nó mềm hơn. Họ hay làm người Hoa họ hay làm điểm sắm bằng cái bột tàng mì đó, thì mình chọn nó để cho cái bánh cuốn này nó mềm như là cái bánh điểm sắm. Còn các bạn không có bột tàng mì hoặc là bạn thích ăn dai thì các bạn có thể pha bột năng hoặc là
tinh bột bắp, tinh bột khoai cũng được. Còn làm 100% bằng bột gạo tráng chảo mình làm không có đẹp được, nó nứt. Nếu mà bạn ăn thì chỉ cụng lại như cục bột thì mình ăn được, chứ còn bạn cuốn hay là bạn làm cái gì không có được. Bột gạo không, nó không có đủ cái chất dẻo để mà cái bánh cuốn mình nó mướt mát, nó lành lặn được. Mình đổ ra nó biểu diễn rớt một cục đó. Để coi thì còn cái gì lưu ý. Cái này, cái chảo này á, là cái chảo mình mới mua. Cái bạn để ý cái chiều cao của cái thành chảo nó rất là cỡ chưa tới 2 cm, rất là dễ cho cái việc làm bánh cuốn này, bánh tráng chảo này. Mình có thể đúc bánh xèo với cái bánh này, với cái chảo này nữa. Bạn thấy mình làm đúng 3 phút là mình lấy ra, mà bánh rất là tróc luôn. Bạn có thể thò tay vô mà mình lấy cái bánh ra, hoặc là bạn có thể dùng cái nắp á, bạn lật ngược lại là nó rớt ra liền à. Để hoặc là chọn một cái nắp nhỏ hơn, nó lọt vô trong cái thành chảo á, thì mình lật úp xuống mình lấy ra. Còn không thì cứ ụp thẳng lên ở trên cái khay. Cái bánh này thì mình chỉ xếp nó lại thôi, tại vì cái công thức hôm nay có người yêu cầu thì mình chủ yếu là mình làm ra cái bánh cuốn, chứ mình không phải mình làm ra với cái nhân gì. Thành ra mình chỉ làm công thức là cái bánh thôi. Tráng xong rồi được 17 18 cái gì đó, mà hư mất 3 cái. Trong 3 cái hư đó là 100% bột gạo, nó chiếm nhiều gạo hơn á. Thấy cái bánh nó mỏng manh nè. Rồi xong. Bây giờ cái hành sau khi mình đã quét hết cái dầu ở phía trên mặt rồi á, thì bây giờ còn hành lá thì mình rải lên cho nó đẹp. Mình rải lên trên một phần nó thơm nữa. Nếu mà bạn ăn mặn á, thì có thể cho vô 1-2 giọt nước mắm ở trong cái hành phi này lên để cho nó bắt mùi. Vì mình tráng chảo nên hai cái đầu nó hơi cứng cứng, với lại nó cái dài cái ngắn ấy. Thì các bạn có thể dùng dao cắt nó, cắt cho nó bằng phẳng dồn cho nó đẹp mắt thôi. Cắt luôn bên kia nữa luôn là xong. Rồi mình rắc hành phi lên cỡ xài, bạn đếm 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 16, 17 cái gì đó. 3 cái hư nữa. 3 cái hư mình lấy riêng ra, chứ để chung chụp hình xấu quá. Cái bánh này làm thì nó cũng gần giống như cái bánh điểm sắm. Nếu mà các bạn bọc tôm vô, tại 2 phần bột gạo, 1 phần tinh bột mì. Tinh bột mì này mình nghĩ cũng dễ mua, không biết ở bên Việt Nam có bán không. Hồi mình ở bên đó thì có đủ tên gọi về bột mì ngan, bột mì khoảnh, rồi bột mì số 8, bột mì đủ thứ hết. Rồi cái công thức chia sẻ làm bánh cuốn với lại gạo ngâm xay. Gạo ngâm xay mình sẽ để link ở phần mô tả nha. Thì đến đây coi như là xong. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn trong những video kế tiếp. Bye bye.